Mình nói qua cái business của cái Hacker Noon trước đi. Okay. Thì bây giờ để cho mọi người được hiểu rõ hơn thì một cái business mà chị và chồng chị vận hành như vậy, cái cách kiếm tiền của một cái trang web như Hacker Noon nó là gì? Tức là em hay có một cái so sánh trong đầu về Hacker Noon. Đó là nếu mà để cho khán giả Việt Nam họ có được một cái trang web tương tự ở Việt Nam ấy, thì em hay nghĩ đến trang tinh tế.vn thì cũng là một cái trang mà chuyên đưa tin về công nghệ và các cái sản phẩm công nghệ. Còn Hacker Noon thì em thấy mọi người phải lên trang web Hacker Noon mọi người ạ. Mình sẽ để editor hiện layout của trang web ở đây. Tức là nó kiểu trông rất là mang một cái tính tương lai ấy, nó mang một cái tính công nghệ. Mọi người hay viết về những cái gọi như là những cái xu hướng về công nghệ. Nói chung là tất cả những cái gì mà liên quan đến cái làn sóng công nghệ mới ấy. Ví dụ như là kiểu blockchain, web 3, AI thì em thấy bên Hacker Noon đều cover. Thì đấy để cho một cái sự so sánh để mọi người hình dung được hơn. Còn quay lại câu chuyện của Hacker Noon thì đấy, một cái trang web như vậy thì mọi người kiếm tiền như thế nào? Thì cho chị hỏi chút về cái trang kinh tế. Thì các bạn ấy là staff writers, tức là người mà công ty tuyển và thuê để viết về trang đấy, hay là như nào, em có biết không? Em thì em không rõ. Em chỉ đang nói về cái gọi như là cái định hướng nội dung thôi. Còn em nghĩ thì ví dụ như em đang dựa vào cái ví dụ của Vietcetera nhá, là bọn em cũng có staff writer của riêng công ty và cũng có làm việc với các contributor ở bên ngoài để mà họ có thể lên nội dung cho mình. Thì cái đấy chính là mô hình của chị, là nó khác với một cái tạp chí thông thường là sẽ dùng staff writers để viết content cho cái tờ báo đấy. Nhưng mà của bọn chị thì là gần như là 100% là người ở trong cộng đồng contribute vào cái mô hình đấy. Nếu mà để mà nghĩ đơn giản hơn thì nó như kiểu là hai cái vòng tròn nó overlap giữa là mạng xã hội, social media đi, với cả một cái tờ báo bình thường. Đó, thì một tờ báo bình thường thì nó sẽ có sức ảnh hưởng và nó có sự tin cậy, bởi vì là người ta lên The New York Times hay lên kiểu báo Dân Trí hay VN Express gì đấy thì người ta sẽ biết là người ta có một cái sự tin cậy nhất định, đúng không? Bởi vì đã có người kiểm soát cái thông tin đấy một cách nào đấy rồi. Nhưng mà mạng xã hội thì được cái là nó như kiểu dân chủ hóa cái access về content cho những người content creator. Tức là cứ ai mà có cái chuyện gì mà hay và có cái insight nào tốt thì sẽ nổi ở trên cái mạng xã hội đấy. Thì cái mô hình của Hacker Noon là nó kết hợp, tức là nó cũng giống như mạng xã hội là ai cũng có thể là contributor cho Hacker Noon, nhưng mà nó lại giống một tờ báo bình thường, là không phải ai mà nộp bài thì cũng sẽ được đăng, mà sẽ phải có staff của Hacker Noon là sẽ kiểm duyệt qua xem cái nội dung đấy là có chuẩn chưa, có bị đạo ở đâu không, xong rồi có phải là AI viết không, ChatGPT viết không đấy. Thì về cái mô hình đấy là về mô hình về editorial của Hacker Noon nhé. Còn về mô hình kinh doanh kiếm tiền thì rất đơn giản, là mình càng có nhiều traffic thì mình lại càng kiếm được nhiều tiền bằng advertising, bằng quảng cáo. Nhưng mà cái quảng cáo của chị không phải là quảng cáo kiểu theo dạng cookie, là mình cứ đính một cái Google tag thì xong rồi quảng cáo nó cứ chạy theo em dài trong suốt khi mà em browse trên mạng ấy, mà là quảng cáo theo dạng là nó phù hợp với cái content mà người đọc đang đọc. Đấy, thì chị sẽ làm trực tiếp với đối tác. Ví dụ đối tác liên quan đến AI thì sẽ quảng cáo về AI. Đối tác liên quan đến blockchain hay đến software development thì cũng liên quan đến mảng đấy. Và người đọc chỉ khi mà người ta yêu thích cái content đấy thì người ta mới nhìn thấy cái quảng cáo đấy. Thế nên hầu như là cái ad của bọn chị là nó built in luôn vào cái website, tức là họ upload bằng system của mình luôn. Tức là những cái nhãn hàng họ có thể tự lên một cái system và họ tự... Đúng rồi, tức là mình sẽ có cái banner ad nhất định, cái size của mình nhé. Thế xong rồi họ phải tự viết ra content cho cái ad đấy. Mình cảm thấy ok, hợp lý. Kể cả thậm chí là cái màu, cái color palette đều là do Hacker Noon làm ra hết, chứ không có một cái gì theo kiểu, bởi vì bọn chị kỵ nhất là việc là lên một cái website xong rồi người đọc ấy sẽ nhìn thấy toàn quảng cáo, xong rồi nó như kiểu là em đi ra đường xong rồi em bị ngợp bởi những cái kiểu bảng hiệu đèn điếc các thứ. Là em cảm thấy rất là suyễn luôn. Thế nên là bọn chị cực kỳ kỵ cái việc đấy. Và khi lên thì thậm chí là không có pop-up luôn. Toàn bộ cái trải nghiệm của độc giả của Hacker Noon là nó phải rất là nuột, nó rất là smooth. Đi từ trang này đến trang nọ không bị
cảm giác là bị phải ở trên cái trang này. Và thậm chí là khi mà đọc thì cũng không cần phải create một cái tài khoản, cứ thế mà đọc thôi. Yeah. Chỉ khi create tài khoản khi mà muốn viết nội dung.